Người lớn chúng ta thường mơ về một thế giới ngập tràn ánh nắng cho con, nhưng thế giới thực tế luôn tồn tại những khoảng tối lặng lẽ, nơi ánh mắt bảo vệ của cha mẹ không thể vươn tới mọi giây phút. Tình yêu thương đúng nghĩa không phải là che mắt con trước nguy cơ, mà là cùng con nhận diện những góc khuất ấy bằng sự tỉnh thức. Mai ơi, con giúp mẹ xếp mấy cuốn sách này lên kệ thấp nhé. Hôm nay hai mẹ con mình chuẩn bị đi siêu thị dưới tầng hầm chung cư đấy. Dưới tầng hầm rộng lắm mẹ nhỉ, nhưng con thấy dưới đó cứ vắng vắng, thi thoảng hơi tối nữa ạ. Linh ngoắc tay con gọi lại, ngồi xuống thảm ngang tầm mắt bé. Cảm giác của con rất đúng đấy. Những nơi như hầm gửi xe, thang máy vắng hay cầu thang bộ đều là những khoảng không gian khuất. Con có biết vì sao khi đến những chỗ đó mẹ luôn nắm tay con không? Vì có nhiều xe chạy nhanh nguy hiểm ạ. Đó là một lý do. Lý do quan trọng hơn là ở nơi vắng người, nếu gặp sự cố hay có ai đó làm con khó chịu, sẽ rất khó để người khác nhìn thấy và giúp đỡ. Thế nên quy tắc của chúng mình là gì nhỉ? Mai nghĩ ngợi một lát, rồi chậm rãi nói: Con sẽ không bao giờ đi vào hầm xe hay thang máy một mình. Con phải đi cùng mẹ, hoặc đi chung với nhóm đông người ạ. Linh mỉm cười gật đầu, ôm nhẹ Mai vào lòng. Đúng rồi con ạ. Sự cẩn trọng không phải là sợ hãi, mà là cách con trân trọng sự an toàn của mình đó. Khi đứa trẻ bắt đầu nhận thức được những nguy cơ từ môi trường xung quanh, nỗi lo của cha mẹ không nên biến thành gánh nặng tâm lý lên vai con. Thay vào đó, chúng ta trao cho con một chiếc chìa khóa kết nối, một công cụ không phải để giám sát, mà để khắc sâu niềm tin rằng gia đình luôn ở ngay bên cạnh. Mai ơi, lại đây bố cho con xem món đồ này nào. Ôi, chiếc đồng hồ màu xanh min đẹp quá. Bố ơi, cái này có chơi game được giống điện thoại không bố? Không con ạ, đây không phải là đồ chơi. Bố mẹ tặng con chiếc đồng hồ này như một người gác đền an toàn. Nó là công cụ liên lạc khẩn cấp. Khẩn cấp là sao hả bố? Nghĩa là nếu chẳng may con bị lạc ở nơi đông người, hoặc cảm thấy có ai đó làm con bất an mà không có bố mẹ ở đó, con chỉ cần nhấn giữ chiếc nút bên cạnh này trong 3 giây. Mai bấm thử và đáp. Nó sẽ phát ra tiếng bíp đúng không bố? Chính xác. Tín hiệu sẽ lập tức truyền đến điện thoại của bố và mẹ. Dù bố mẹ đang ở đâu, bố mẹ cũng sẽ biết vị trí của con và cất tiếng nói với con ngay lập tức. Con thấy yên tâm hơn chưa? Vâng ạ, giống như bố mẹ đang nắm tay con từ xa vậy. Nhưng một công cụ hiện đại hay những lời dặn dò lý thuyết suông sẽ nhanh chóng bị lãng quên nếu không được chuyển hóa thành bản năng. Trong môi trường thực tế, sự chuẩn bị tốt nhất chính là cho trẻ được đóng vai, diễn tập và trực tiếp trải nghiệm những tình huống giả định. Các con ơi, hôm nay lớp mình sẽ chơi một trò chơi đặc biệt có tên là vòng tròn ranh giới. Cô sẽ đóng vai một người đi đường, còn các con là chính mình nhé. Cô Hoa ơi, trò này chơi như thế nào ạ? Nếu cô đi lướt qua các con thì bình thường, nhưng nếu cô đột nhiên tiến lại quá gần, chạm vào người con hoặc rủ con đi đâu đó khi chưa có sự đồng ý của bố mẹ, các con sẽ làm gì? Con sẽ lùi lại ạ. Nào, cô tiến lại gần Mai nhé. Mai nhanh nhẹn lùi lại 2 bước, giơ 2 tay ra trước ra hiệu dừng lại. Dừng lại ạ. Cháu không quên cô, xin cô giữ khoảng cách. Xuất sắc lắm Mai. Giọng con rất rõ ràng và tư thế rất vững vàng. Hãy nhớ, cơ thể con là thuộc về con, không ai có quyền xâm phạm nếu con chưa cho phép nha. Từ sự chủ động nhận diện ranh giới trong lớp học, bước tiến quan trọng nhất là giúp trẻ dỡ bỏ rào cản tâm lý về sự ngoan ngoãn thụ động. Trẻ cần hiểu rằng phản kháng lại sự đe dọa không phải là thiếu lễ phép, mà là quyền năng chính đáng để bảo vệ sự an toàn của bản thân. Bé ơi, chú mang nhiều hộp quà nặng quá, cháu xách hộ chú một túi vào góc cây đằng kia với. Mẹ con dặn người lớn không nhờ trẻ con xách đồ nặng. Chú nhờ người lớn khác đi ạ. Đi nhanh giúp chú chút thôi mà. Mai ngay lập tức cởi chiếc ba lô đeo sau lưng, đưa ra phía trước làm vật cản, đồng thời giả vờ quỵ xuống rồi xoay người chạy thật nhanh rồi hô to: Mẹ ơi! Con làm tốt lắm. Con đã biết dùng ba lô làm lá chắn và kêu cứu rất đúng lúc. Con giả vờ té để chú ấy giật mình rồi chạy thật nhanh về phía mẹ đấy ạ. Mẹ rất tự hào về con. Từ chối người lạ khi thấy nguy hiểm chính là hành động dũng cảm nhất. Trẻ em không cần những lời đe dọa để trở nên sợ hãi thế giới, cũng không cần sự bao bọc quá mức khiến con trở nên yếu mềm. Điều trẻ thực sự cần là một môi trường được chuẩn bị kỹ lưỡng về tâm thế, nơi con được học cách lắng nghe, làm chủ công cụ và tự tin bước đi trên chính đôi chân của mình. Hôm nay con gái bố đã học được bao nhiêu bài học rồi nhỉ? Con biết tránh nơi vắng vẻ này, biết dùng đồng hồ SOS này, biết hô to và dùng ba lô bảo vệ mình nữa ạ. Và quan trọng nhất là gì con nhớ không nào? Là con có quyền nói không với bất kỳ ai làm con thấy không an toàn, kể cả đó là người lớn ạ. Đúng vậy.
Sự tự lập lớn nhất của con chính là biết cách giữ cho mình luôn an toàn và hạnh phúc đó. Ba mẹ ạ, sự an toàn của một đứa trẻ không đến từ việc người lớn nhốt con trong không gian quen thuộc, mà bắt đầu khi con hiểu về ranh giới cá nhân, biết làm chủ công cụ kết nối và dám cất tiếng nói phản kháng để bảo vệ chính mình. Đừng ngần ngại và hãy dạy đứa trẻ của bạn học cách tự bảo vệ mình ngay hôm nay nha. Chúc hành trình nuôi dạy con của ba mẹ sẽ thật thành công.